Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu nên Diễm chia sẻ công thức món trứng ngâm nước tương của Hàn Quốc. Có em hỏi là làm cách nào để khi mà mình lột cái trứng được dễ dàng, nhất là mình luộc trứng lòng đào đó, thì Diễm sẽ chia sẻ rất là kỹ để mình làm được một cái trứng nguyên vẹn thiệt là đẹp luôn. Công thức nước tương này thì Diễm pha chế lại theo khẩu vị nhà Diễm và Diễm thấy rất là thơm, không hề bị tanh. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món trứng ngâm nước tương này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi giới thiệu về trứng gà trước. Diễm thấy nếu mà mình muốn lột cái vỏ trứng được dễ dàng thì mình nên dùng cái trứng gà cũ tí xíu. Và mua trứng về mình nên cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Ít nhất là 24 tiếng rồi mình hãy lấy ra mình làm. Và khi làm thì mình cũng không có luộc trứng liền, mà mình hãy lấy trứng ra, mình để ở nhiệt độ phòng trong vòng 15 phút thì mình mang đi luộc, có trứng rất là dễ lột cái vỏ luôn. Công thức hôm nay thì mình cần 10 cái trứng gà nha. Mình để ở đây. Sau 15 phút thì mình sẽ đi bắt một cái nồi nước. Nước mình cho làm sao mà phải ngập trứng nha, như vậy luộc trứng nó mới chín đều được. Bật bếp lên, mình nấu cho cái nồi nước này nó sôi. Trứng đã để ở nhiệt độ phòng được 15 phút, mình cầm vào nó vẫn còn lạnh chứ chưa có nguội hẳn ha. Mình đợi nước nó sôi lên như vậy thì từ từ mình thả trứng vào. Mình sẽ khuấy một vòng cho nước nó di chuyển trước rồi mình cho trứng vào. Như vậy tránh cho trứng nó bị nứt, nó bị bể, đồng thời cái lòng đỏ nó cũng nằm ở giữa, nó sẽ đẹp hơn. Đó, rồi mình thả trứng vào ha. Cho hết 10 trứng luôn. Thì cái trứng gà này Diễm dùng là size M. Nếu mà mình cân luôn vỏ thì mỗi trứng nó dao động từ 62 cho tới 65 gram nha. Và nếu mà mình thích ăn trứng lòng đào thì mình luộc trứng trong thời gian là 6 phút 30 giây. Nếu mà mình thích ăn cái lòng đỏ nó chảy ra luôn thì mình luộc 6 phút. Diễm thì Diễm thích ăn trứng lòng đào ha, tức là nó chảy nhẹ thôi. Khi mà mình ngâm xong cái lòng đỏ nó sẽ dẻo lại rất là ngon. Mình sẽ đi chuẩn bị sẵn một cái thau nước đá lạnh ha. Cái thau này Diễm để vô trong tủ lạnh luôn cho nó thiệt là lạnh. Và trứng vừa đúng thời gian thì mình sẽ vớt ra liền và mình ngâm vào trong cái nước đá lạnh như vậy để cái vỏ trứng nó sẽ tách ra, mình lột được dễ dàng. Và mình lưu ý là mình sẽ ngâm trong cái nước đá lạnh này ít nhất là 15 phút hoặc tới khi mà mình thấy trứng nó nguội hẳn ha. Cái này là Diễm đã để được khoảng 20 phút nè. Lúc này thì cái thau nước nó hết lạnh rồi, nhưng mà trứng mình cầm vào mình thấy nó đã nguội. Rồi bây giờ mình sẽ đập nhẹ nhàng cho cái vỏ trứng nó được nứt đều. Lưu ý là đập nhẹ thôi nha. Nếu mà mình đập mạnh quá mà mình luộc cái lòng đỏ nó còn chảy nhiều, chưa có chín chưa có lòng đào thì rất là dễ bị nứt cái lòng trắng. Đó, mình sẽ đập đều như vậy. Nhưng mà mình đừng có lột cái vỏ trứng liền bây giờ. Sau khi mà đập cho vỏ trứng bể xong thì mình sẽ ngâm lại trong nước. Rồi mình tiếp tục mình đập hết những cái trứng còn lại. Sau khi mình đập hết rồi thì bây giờ mình bắt đầu mới lột. Và mình lột ở cái phần đầu to của trứng trước như vậy, tại nó có cái bọng khí thì mình lột sẽ dễ dàng. Lúc mà mình đập trứng xong mình ngâm trong nước thì nước nó sẽ luồn vô cái khe của cái vỏ trứng giúp cho cái vỏ trứng nó bong ra, mình dễ lột hơn, nó không có bị dính. Và trên đầu cái vỏ trứng nó cái màng này thì mình lấy ra ha. Có nhiều trứng Diễm quên thì lúc mà mình ngâm nó sẽ không có thấm nước tương, nhìn không có được đẹp. Đây là 10 cái trứng mà Diễm đã lột vỏ xong rồi, mình để sang một bên. Bây giờ mình đi pha nước tương. Mình dùng cái hộp mình ngâm trứng mình sẽ pha nước tương luôn. Đầu tiên thì mình có 200ml nước tương. Và nước tương này mình dùng nước tương lạc nha. Diễm dùng nước tương hiệu Lee Kum Ki. Tiếp theo thì mình sẽ có 200ml nước. Nước này là nước lọc hay là nước nấu sôi để nguội. Diễm có thêm ở đây là 65g đường nâu. Nếu mà mình không có đường nâu thì mình cứ dùng đường cát trắng thôi. Nhưng mà Diễm thấy mình dùng đường nâu cái vị nó đậm đà, nó sẽ thơm hơn. Và mình có thêm ở đây là 20g mật ong. Mật ong sẽ giúp cho trứng khi mà mình ngâm xong nó sẽ có cái độ bóng mướt rất là đẹp luôn. Và cái vị ngọt nó cũng thanh nữa. Mình khuấy cho đường và mật ong tan đều ha. Và thêm một nguyên liệu Diễm muốn giới thiệu và thêm vào, đó chính là giấm rượu. Giấm rượu mình cần 1 muỗng cà phê thôi, nhưng mà sẽ giúp cho cái nước tương nó có cái mùi thơm, nó không có bị tanh. Nếu mà mình không có thì mình bỏ qua, hoặc là mình cho giấm cũng được ha, giấm gạo, giấm trắng. Và muốn thơm hơn nữa thì mình có thể cho thêm 1 muỗng cà phê dầu mè, nhưng mà Diễm thấy mình đã cho mè rang vào rồi cho nên là Diễm không có cho dầu mè.
Về rau củ á, thì Diễm có cái củ hành tây này, mình dùng nửa củ thôi nha. Thì Diễm cân nửa cái củ hành này á, là 80g và mình sẽ cắt hạt lựu. Tiếp theo á, thì mình có 2 cái tép tỏi, Diễm cân được 10g. Tỏi thì Diễm không có thích cho nhiều ha, và mình cũng không có nên đập dập nó ra, mình chỉ cắt hạt lựu thôi. Như vậy thì lúc ngâm á, nó đã đủ thơm rồi, và mình nhìn cái tỏi nó không dập á, nó cũng đẹp hơn. Đó, mình cắt nhỏ như vậy, không có băm ha. Và mình có thêm ở đây là ớt đỏ 2 trái, Diễm cân được 40g. Mình sẽ cắt ra thành từng khoanh, có cái độ dày khoảng 1mm. Và mình có thêm 2 cái trái ớt xanh này, Diễm cân cũng là 40g luôn, và mình cũng cắt khoanh. Và cuối cùng thì mình có hành lá 2 nhánh như vậy, Diễm cân được 20g và mình cắt nhỏ. Rồi mình cho tất cả những cái nguyên liệu này vào trong cái hỗn hợp nước tương. Cái này là củ hành tây mình cắt hạt lựu nè. Tiếp theo là tỏi mình cũng cắt nhỏ. Ớt đỏ ha. Tiếp theo là ớt xanh. Và cuối cùng là hành lá. Rồi mình trộn lên lại cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều. Và cuối cùng mình sẽ cho vào 2 muỗng cà phê mè rang vàng, thì Diễm cân được 4g. Vậy là mình đã làm xong cái hỗn hợp nước tương này rồi. Sau khi trộn xong rồi thì mình lấy trứng đã lột vỏ mình ngâm liền luôn ha. Hộp Diễm dùng thì nó có kích thước là 15 x 22cm, thì mình cho 10 cái trứng gà vào, và cái công thức nước tương này là nó vừa đủ luôn. Mình đậy kín lại và mình sẽ cho cái hộp trứng này vào trong ngăn mát tủ lạnh ít nhất là 8 tiếng ha, thì mình có thể ăn được. Cái hỗn hợp nước tương này lúc mà vừa pha xong thì mình ăn nó rất là vừa, nhưng mà mình ngâm với trứng xong thì mình ăn nó hơi lạt nha, tại vì cái độ mặn nó đã hút vào trong trứng rồi. Đây là trứng mà Diễm đã ngâm được 24 tiếng và Diễm để cái hộp trứng trong ngăn mát tủ lạnh. Để Diễm mở ra cho mình xem. Rất là thơm ha. Và mình múc thử cái trứng lên mình xem nè. Mình thấy cái trứng ha, nó bóng loáng luôn á. Và để Diễm cắt ra bên trong nha. Thì như Diễm nói hồi nãy mình luộc trứng á, cái chỗ này mình quên gỡ cái màng ra thì nó không có thấm nước tương, nhìn nó hơi trắng. Lúc cắt ra thì mình cắt nhẹ chút, tại vì nó rất là dễ nứt cái lòng trắng, do bên trong cái lòng đỏ nó mềm đó. Trứng này là Diễm luộc 6 phút 30 giây và Diễm thích, tại vì cái lòng đỏ ăn nó dẻo rất là ngon. Và món này thì mình ăn chung với cơm ha. Khi ăn thì mình sẽ lấy cái nước tương mình chan lên thêm nữa, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món trứng ngâm nước tương này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.